chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một chiếc băng đô như thế này ạ. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi da nạt. Các bạn cũng có thể thay thế bằng các loại sợi khác nhé. Kim móc là kim 2.0mm ạ. Mình cần sử dụng miếng kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo cái mũi bính giúp mình. Mình không tính mũi này. Các bạn móc thêm 4 mũi bính ạ. 1, 2, 3, 4. Sau đó là một mũi kép đôi vào cái mũi bính cuối này, mũi bính thứ tư kể từ kim móc ấy. Để sau đó mình sẽ móc họa tiết hoa vào cái khoảng trống ở giữa, vòng tròn ở giữa này. Sau đó là 10 mũi bính ạ. 1, đến đây thì mình sẽ lại móc một mũi kép đôi vào mũi bính thứ tư kể từ kim móc. Mũi bính thứ tư kể từ kim móc ạ. 1, 2, 3, 4. Các bạn sẽ cứ lặp lại để tạo những cái khoảng trống, như những cái vòng tròn như thế này. Để sau đó mình sẽ móc cái họa tiết hoa vào đó. Thì các bạn sẽ lặp lại tương tự là 10 mũi bính ạ. Sau đó một mũi kép đôi vào mũi bính thứ tư kể từ kim móc. Mình sẽ lặp lại thêm 6 lần nữa để có 9 họa tiết hoa nhé. Các bạn cũng có thể móc nhiều lên nếu mà muốn dài hơn, hoặc là bớt đi nếu muốn ngắn hơn ạ. Mình sẽ có 9 cái vòng tròn như thế này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và 9 ạ. Thì đến đây mình sẽ móc vào họa tiết hoa này 3 mũi bính nhá. 3 mũi bính. Vào cái khoảng trống này các bạn sẽ móc mũi nửa kép chập 5 giúp mình. Tuy nhiên thì cái mũi nửa kép các bạn sẽ kéo dài ra để nó cao bằng cái 3 mũi bính của mình luôn nhá. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5. Sau đó mình móc vào như thế này. Dùng lần nữa. Vào cái khoảng trống bên cạnh này, 3 mũi bính ấy, khoảng trống bên cạnh này, các bạn móc giúp mình 3 mũi nửa kép. 1, 1 ạ. 2, 3. Sau đó các bạn sẽ lại móc xuống cái vòng tròn này thêm 3 lần nữa tương tự. Và mình lặp lại một lần nhé. 1 ạ. 2, 3, 4, 5. Sau đó mình sẽ móc vào khoảng trống ở giữa này. Đây ạ. Khoảng trống này nhá, khoảng trống ở giữa hai cái mũi chập 5 này ạ. 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3. Tương tự các bạn sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa giúp mình. Sau khi mình lặp lại xong đây ạ, thì bây giờ các bạn sẽ móc một mũi kép đôi vào cái vòng tròn này giúp mình. Sau đó mình sẽ sang cái vòng tròn tiếp theo ở bên này. Các bạn bắt đầu từ một mũi kép đôi. Sau đó các bạn móc tương tự như thế này. Mũi chập 5. 1, 2, 3, 4,
5. Móc vào cái khoảng trống ở đầu này, 3 mũi nửa kép, 1 2 3. Sau đó mình lại lặp lại tương tự như bên này ạ, để thành 4 hạt như thế này. Và các bạn lặp lại như vậy cho đến cái vị trí cuối cùng này nhé. Đến cuối hàng này, đây ạ, mình sẽ dừng ở cái mũi kép đôi như thế này. Các bạn sẽ móc tiếp cho mình 68 mũi bính nhé. Các bạn cứ móc tiếp đến khi được 68 mũi bính. Sau đó thì mình sẽ móc một cái mũi nửa kép chập 5 ở đây, và mũi thứ tư kể từ khi móc ạ, để mình tạo một cái hạt ở đây ạ. Ba mũi bính, rồi mình một trượt vào khoảng trống này, vào trượt vào mũi bính này ạ, để được một cái hạt như thế này nhá. Sau đó thì cứ mỗi mũi bính các bạn sẽ móc một mũi trượt vào đó. Thế ạ, mình sẽ móc trượt vào mũi bính để di chuyển lại cái vị trí này. Sau khi quay lại đến đây, đây cái phần dây buộc của mình đi nhá, thì các bạn sẽ móc tương tự các vào vòng tròn này, mũi nửa kép chập 5 ạ, 3 4 5. Rồi 3 mũi nửa kép vào khoảng trống này. Rồi tiếp đó các bạn cũng lại lặp lại 3 lần nữa vào trong khoảng trống này. Sau mình móc tương tự như cái phần trước đó đã móc cho đến cái vị trí khi bắt đầu hàng ở đây ạ. Sau khi quay lại cái vị trí đến đây rồi nhá, thì các bạn sẽ móc 68 mũi bính và các bạn làm tương tự như bên này, tạo thành một hạt như thế này. Sau đó lại quay trở lại trượt lại vị trí này ạ. Thì mình cứ từ đây mình móc luôn 68 mũi bính nhá. Và làm như vậy. Đến cuối cùng thì mình sẽ nối một trượt vào cái vị trí bắt đầu này của mình này. Sau đó thì các bạn sẽ cắt và giấu chỉ thừa nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc băng đô này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.